Messi đá 9 trận ghi 10 bàn, chứng minh đẳng cấp trên tầm giải Mỹ. Ghi 10 bàn thắng chỉ sau 9 trận đấu, Lionel Messi sớm chứng tỏ được đẳng cấp của cầu thủ xuất sắc nhất trong lịch sử giải nhà nghề Mỹ MLS. Lionel Messi tổng hợp những màn trình diễn cá nhân xuất sắc nhất mùa giải của MLS xuyên suốt lịch sử. Tờ The Athletic đặt tiêu đề bài viết về siêu sao người Argentina. Messi gia nhập Inter Miami từ tháng 7 năm 2023, không kịp tạo ra dấu ấn trong giai đoạn cuối mùa giải nhà nghề Mỹ MLS 2023. Tuy nhiên, bước sang mùa giải 2024, nhà vô địch thế giới được kìm quả bóng vàng chứng minh đẳng cấp của mình. Sự bền bỉ khó tin. Trong trận đấu giữa Inter Miami và Real Salt Lake, hậu vệ của Real Salt Lake đã vượt xuống sân, khiến thủ môn lúng túng trong khi bóng rơi trúng Messi. Siêu sao người Argentina vượt qua đối thủ bằng một pha ngoặt bóng với góc độ khó tin. Vật cản duy nhất giữa Messi và khung thành chính là hậu vệ Andrew Brody vẫn đang vật vã đau đớn ở rìa vòng cấm. Không có tiếng còn nào vang lên, trận đấu tiếp tục. Thay vì quan tâm đến đối thủ ngã xuống, Messi đã tạo nên một trong những khoảnh khắc hài hước nhất trong sự nghiệp của mình. Huyền thoại Argentina hất bóng qua người bằng một cú chạm bóng hoàn hảo, vượt qua hậu vệ và tiếp tục đà chạy để tung ra một cú sút về phía khung thành. Ngay cả đồng đội của Messi ở Inter Miami cũng không thể tin vào mắt mình. Julian Gresso, tiền vệ được cách đó vài mét, chia sẻ: "Tôi kiểu, trời ơi, anh ấy vừa tâng bóng qua người đối thủ ở tốc độ cao và dứt điểm luôn. Đối với tôi, đó sẽ là bàn thắng của mùa giải, có lẽ là bàn thắng đẹp nhất mà tôi từng thấy trong đời." Nghệ thuật chính là thứ cầu thủ bóng đá vĩ đại nhất mọi thời đại cùng tài năng của mình mang tới bãi biển Miami. Ở tuổi 36, Messi hoàn toàn có thể bỏ tập để nhâm nhi giữa 3 mét dưới ô rô. Người hâm mộ vẫn đổ xô đi xem anh thi đấu trong màu áo Inter Miami. Giống như LeBron James hay Tom Brady giai đoạn cuối sự nghiệp, Messi vẫn kiên trì, củng cố di sản của mình. Bất chấp việc cơ thể đang ở độ tuổi mà đa số đồng nghiệp đã rời bỏ đỉnh cao. Vài tháng sau khi giành quả bóng vàng thứ 8 trong sự nghiệp, Messi tiếp tục sự nghiệp bóng đá mình theo nhiều cách thú vị. Anh sẽ quay trở lại với ánh đèn sân khấu quốc tế vào mùa hè này khi cùng Argentina tham dự Copa America. Nhưng ngay cả khi đối đầu với những đội bóng như Sporting Kansas City và New England Revolution, từng phút chơi bóng còn lại của Messi đều mang đến niềm vui rất kỳ lạ và không thể bỏ qua. Messi phiên bản mới. Chất lượng chơi bóng của Inter Miami thấp hơn so với Barcelona. Do đó, Messi xuất hiện sớm hơn trong các pha bóng. Thay vì nhận bóng ở cánh để đi bóng cắt ngang hàng thủ, Messi thường sẽ phất tay ra hiệu cho Gresso, người chơi ở vị trí tiền vệ phải, dâng cao lên tuyến đầu và lùi xuống cùng Busquets để phối hợp triển khai bóng từ phía sau bằng những đường chuyền ngắn. Messi ở Miami cũng chẳng giống như Messi ở PSG, nơi anh có thể tung ra những đường chuyền dài xuyên lục địa cho Kylian Mbappe, hay với Argentina, nơi những người như Julian Alvarez và Lautaro Martinez di chuyển rộng phía trước. Thay vì thực hiện những đường chuyền dài từ giữa sân, Messi sẽ luồn qua các tuyến với những pha phối hợp một chạm nhanh chóng, vượt qua các hậu vệ mà không bị vào bóng hay phạm lỗi. Khi đã di chuyển qua các tuyến, nhãn quan của Messi để tung ra những đường chuyền vẫn luôn sắc thường thấy. Messi thực hiện trung bình hơn một đường chuyền vượt tuyến mỗi 90 phút thi đấu. 10 pha kiến tạo sau 9 trận đấu, Messi đang dẫn đầu thông số này tại giải MLS. 5 trong số đó diễn ra chỉ trong một hiệp đấu duy nhất vào cuối tuần trước, khi Messi xé toang hàng thủ của New York Red Bulls. Messi giờ đây không phải một tiền đạo ảo hay một tiền vệ cánh đi bóng lắt léo, mà là một cỗ máy luân chuyển bóng không biết mệt mỏi ở khu vực giữa sân. Hết lần này đến lần khác, Messi tìm cách thoát pressing và nhận bóng ở khu vực giữa sân, đi vòng qua các tuyến và tung ra một đường chuyền sát thương hướng về phía bên trái vòng cấm. Tuy nhiên, không phải vì vậy mà khả năng ghi bàn của Messi bị mai một. Với 10 bàn thắng chỉ sau 8 trận đấu của Messi mùa giải này, cầu thủ Argentina trung bình ghi được 1,33 bàn mỗi 90 phút, thành tích tốt nhất của Messi kể từ mùa giải 2012 đến 13. Thay vì chỉ thực hiện những cú sút xa xuyên qua hàng thủ dày đặc như những năm cuối ở Barcelona, Messi đang đột phá nhiều hơn vào vòng cấm. Messi mới chỉ chơi 1.165 phút ở MLS, vì vậy mọi sự so sánh đều có phần vội vàng. Nhưng cho đến nay, Zlatan Ibrahimovic và Thierry Henry đều không thể sánh được với Messi 36 tuổi. Mùa giải cá nhân hay nhất trong lịch sử MLS hiện đang thuộc về Carlos Vela vào năm 2019. Vela đã lập kỷ lục giải đấu về số bàn thắng trong một mùa giải 34 và tổng bàn thắng, cộng với kiến tạo của MLS 49. Sau 1/3 mùa giải hiện tại, Messi đang trên đà phá vỡ các kỷ lục đó. Inter Miami đang dẫn đầu giải đấu và là tâm điểm chú ý mỗi khi Messi bước vào sân. Có lẽ đó là thước đo chuẩn nhất của một huyền thoại xuất sắc nhất mọi thời đại. Bất kỳ khán giả nào cũng không thể rời mắt khỏi Messi, ngay cả đến những phút cuối cùng. 16 tuổi rực sáng, Barcelona đòi lại ngôi nhì vàng. Barcelona đã đánh bại Real Sociedad với tỷ số 2-0 nhờ hai pha lập công của Ramos và Rafinha để vươn lên vị trí thứ hai trên bảng xếp hạng La Liga. Barcelona đã hết mục tiêu phấn đấu và chắc chắn giành vé tham dự Champions League mùa sau.
Nhưng huấn luyện viên Xavi vẫn tung ra đội hình gồm rất nhiều trụ cột trong trận đấu với Real Sociedad tại vòng 35 La Liga. Với lợi thế sân nhà, Barcelona dễ dàng chơi lấn lướt, đoàn quân của Xavi có tỷ lệ kiểm soát bóng lên đến gần 60% trong hiệp 1. Những nỗ lực hãm thành liên tiếp của đội bóng xứ Catalan được đền đáp bằng pha ghi bàn của cầu thủ trẻ Lamine Yamal ở phút 40. Gundogan thoát xuống đón đường chọc khe đầy tinh tế của Lewandowski, tiền vệ người Đức sau đó căng ngang cho Lamine Yamal tung cú đặt lòng hiểm hóc vào góc xa khung thành. Barcelona khép lại hiệp đấu đầu tiên với lợi thế dẫn trước một bàn. Bước sang hiệp 2, Barcelona vẫn là đội bóng chơi trên cơ, tỷ lệ kiểm soát bóng và số cú dứt điểm của đội chủ nhà vẫn nhỉnh hơn đội khách. Tuy nhiên, Barcelona suýt chút nữa phải nhận bàn thua từ sai lầm của Gundogan. Phút 66, Gundogan chuyển lỗi ngay gần vòng cấm của Barcelona, Brais Mendes cắt bóng rồi đi bóng sộc thẳng vào vòng cấm. Đáng tiếc là cú đá cận thành của cầu thủ người Tây Ban Nha lại đưa trái bóng đi ra ngoài. Hai bên ăn miếng trả miếng trong khoảng thời gian còn lại của hiệp 2 và đội chủ nhà đã có được bàn thắng ấn định tỷ số 2-0 phút 88. Odriozola để bóng chạm tay trong vòng cấm sau cú đá của Fermin Lopez, trọng tài cho Barcelona hưởng phạt đền. Rafinha tung ra cú dứt điểm hiểm hóc làm tung lưới thủ môn Alex Remiro. Cầu thủ trẻ Lamine Yamal đi vào lịch sử sau trận đấu này khi trở thành cầu thủ dưới 17 tuổi, đầu tiên ghi được 5 bàn thắng trong một mùa giải La Liga. Cầu thủ trưởng thành từ lò đào tạo La Masia đã ghi 5 bàn thắng và có 4 đường kiến tạo tại La Liga mùa này.